YouTuber toán rằng có kiếm tiền đồng nghèo, kiếm tiền từ rồi YouTube không? rồi Hả? Tháng được mấy? Chưa đang xây kênh. Đang xây kênh đấy. Anh có người like thì có chứ. Không, cái này đăng video có người xem mà đủ lượt đâu có những người là được vô một người xem này đó Là có tiền à? Nhiêu? Tưởng bao nhiêu tiền? tùy view ngoài thì nhiều tiền, view nội thì ít tiền. View nội RPM thấp, không phải 3 đô. Em đang để kênh người nước ngoài coi mà. Kênh không phải kênh Việt Nam à? Không. Từ Việt chỉ sang bên nước ngoài hết. Được. Bữa nào làm nhanh này. Đăng ký danh này, không mất tiền đăng ký danh này. Đây. Đăng ký anh nhưng anh phải biết làm cách làm video. Hả? Anh phải edit được video, không mà tinh nhanh. Nên mình edit video nhanh hơn. Em làm được không? Anh đầu tư anh mua máy tính cho. Em đang làm ấy anh, thì em mới thì anh cho đi vô trong nơi anh đi trước, vô trong Đấy. anh ghê thì ra hỡi nó qua TV kìa thằng nào nhiều tiền rồi nó đi theo luật điện tử á, nhận điện tử tuần 5-7 năm Lộc Phú Hồ bây giờ cần gì quay nữa đâu. có qua giữa nó qua cái Quang Linh ảnh quay lại ra nó qua những cái đồ thợ hồ đồ bãi nước quả đó đó. Quang Linh quay lại ra mà vẫn cứ sao tiền, cứ thu nhập hàng tháng là sao? Lấy tiền đâu? thu nhập hàng là tiền video cũ muốn á. Bây giờ cũng không biết Hắn là bật kiên tiền ở đây video cũ muốn cứ có người xem mà có tiền nhiều khi mà xem vẫn có liền à? có nhá. Đủ nào gọi nó mình để hiểu cái luật thôi. Anh mà tò mò giờ vào xem Quang Linh đúng không? Là bấm vô Là tìm. Quang Linh tìm là anh lại tò mò xem về những video trước để xem gốc tích vốn. Là từ lúc đầu mình tìm biết cái gì của bây giờ trước. Mình mở rồi biết là có tiền hết rồi. Là anh cứ đề xuất cho anh chỉ Quang Linh thôi là ra tiền là anh chỉ cần
cái coi có cục vàng gì nữa. Vàng những có cho tôi đơn xương xưa. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.